Nếu ai đã chữa bệnh ông Võ Hoàng Yên mà hết câm điếc á, làm ơn lên tiếng giúp ông Võ Hoàng Yên giùm đi, luôn cả ra nước ngoài. Nếu ai đã chữa ông Võ Hoàng Yên câm điếc thành công, lên tiếng giúp ông Yên đi. Chị hết sức là xin lỗi luôn, không có một ca nào thành công hết, vì cái này là lời nói của em của ông Võ Hoàng Yên. Và trong cái thời gian chị đưa tin như thế này là chưa một người nào nhận rằng ông Võ Hoàng Yên đã chữa bệnh cho tôi thành công.